Thông tin chi tiết One Piece chương 1100, cảm ơn con, Bonnie. Chương tiếp nối với cảnh chương trước. Kizaru đến thăm phòng thí nghiệm của Vegapunk, một số hải quân như Drake đang theo sau ông ta. Người dẫn chuyện giải thích rằng do Vegapunk mới chuyển đến tòa nhà này sau tai nạn ở Punk Hazard nên ông không nhận ra có Dendenmushi nghe lén bên trong phòng thí nghiệm. Kizaru mang Dendenmushi của Saturn vì ông ta muốn nói chuyện với Vegapunk. Saturn cho biết ông đã biết về việc Vegapunk đàm phán bất hợp pháp với một tên hải tặc. Tuy nhiên, vì Kuma sẽ trở thành vật hình mẫu xuất sắc cho các bản sao, nên Saturn sẽ cho phép thỏa thuận. Nhưng Saturn có thêm 3 điều kiện cho thỏa thuận. 1. Kuma phải trở thành một thất vũ hải, thay thế một thất vũ hải vô danh đã bị A đánh bại vài ngày trước. 2. Kuma phải trở thành vũ khí sống, trải qua cuộc phẫu thuật biến đổi thành người máy. 3. Tâm trí của Kuma phải bị xóa bỏ khi cuộc phẫu thuật kết thúc. Vegapunk rất tức giận vì việc xóa sạch tâm trí của người máy cũng giống như giết một con người vậy. Saturn trả lời Vegapunk một cách dứt khoát. Saturn, ngươi không có tư cách để tranh cãi với ta, nhà khoa học của hải quân. Tuy nhiên, Kuma đã khóc trong hạnh phúc vì cuối cùng ông cũng có thể cứu được Bonnie. Vegapunk giải thích ca phẫu thuật của Bonnie sẽ kéo dài 6 tháng, sau đó cô bé phải nghỉ ngơi 1 năm trước khi có thể ra ngoài. Còn cuộc phẫu thuật của Kuma sẽ mất 2 năm. Saturn nói Bonnie sẽ là con tin của chúng. Nếu Bonnie được chữa khỏi thì có nguy cơ Kuma sẽ bỏ trốn cùng cô bé. Vì vậy sau 6 tháng điều trị, Bonnie phải bị chính phủ thế giới giam giữ trong 1 năm. Chính phủ thế giới sẽ thả Bonnie sau khi Vegapunk xóa bỏ tâm trí của Kuma. Và để ngăn cả hai cùng nhau bỏ trốn, Kuma sẽ không bao giờ được phép gặp Bonnie nữa sau 6 tháng điều trị. Kuma đồng ý với các điều kiện của Saturn nhưng đổi lại ông yêu cầu gửi Bonnie đến vương quốc Sorbet sau 6 tháng điều trị để ngăn cô bé biết sự thật về thỏa thuận này. Saturn đồng ý vì chỉ cần họ ở dưới sự giám sát của chính phủ thế giới thì ở đâu cũng không có sự khác biệt. Sau thỏa thuận, rất nhiều những khoảnh khắc mà Kuma, Bonnie, Vegapunk và Sentomaru dành thời gian bên nhau và ngày càng thân thiết với nhau hơn trong suốt 6 tháng tới. Kizaru cũng rất thân với họ, ông tham gia bữa tiệc pizza và khiêu vũ cùng cả đám. Một vài khung tranh thể hiện phần phẫu thuật của Bonnie và Kuma, ví dụ như cảnh Vegapunk biến đổi phần vai của Kuma. Sau 6 tháng, cuộc phẫu thuật của Bonnie kết thúc nên cô bé được đưa trở lại vương quốc Sorbet, nơi Connie và những người khác chào đón cô. Connie có một chiếc mũ trắng, trông giống chiếc mũ mà Bonnie đội ở Sabaody. Bonnie sẽ sống trong nhà thờ thêm 1 năm nữa dưới sự chăm sóc của đội ngũ y tế. Nhưng đội ngũ y tế đều là đặc vụ của chính phủ, lãnh đạo của họ là một đặc vụ CP8 tên là Alpha, một y tá gợi cảm. Kuma chào tạm biệt Bonnie và nói những lời sau cuối với cô bé. Bonnie chỉ cười vì cô không biết mình sẽ không bao giờ gặp lại Kuma nữa. Kuma, cảm ơn con vì đã được sinh ra, Bonnie. Kuma sau đó ra khơi để thực hiện nhiệm vụ của mình với tư cách là một thất vũ hải mới. Có rất nhiều phản ứng của các nhân vật, từ các thất vũ hải khi đó đến các hải tặc và những người khác trước tin tức này. Alvida, Kobe, Dragon, Sabo và Koala cũng xuất hiện. Doflamingo, Kuma, bạo chúa. Có vẻ như chúng ta lại có thêm một kẻ ác xuất hiện trong nhóm rồi. Miss O'Sunday, ngài có hứng thú không? Crocodile, không có vấn đề gì cả. Mà cô đã xử xong cái gã nhìn thấy, tàu làm mưa nhân tạo, chưa? Alvida, có lẽ hắn là một tên to bằng râu trắng đó. Kobe, người nghĩ ai mạnh hơn? Ta hay hắn? Kobe, tất nhiên là ngài rồi. Quý cô Alvida. He. Trên tàu của dâu trắng, A và Jinbei đang nói với dâu trắng, Marco và Tích về chuyện của Kuma. Jinbei, người kế nhiệm đã được chọn. Tuyệt vời. Jinbei, cậu là nguồn cơn của việc này đấy. Tôi đang đọc giờ đây. Cựu vương. Giờ thì trong đám chúng ta lại có một cựu vương. Thế giới cướp biển chắc chắn đã thay đổi rồi. Hancock, việc này liên quan gì đến ta chứ? Ta có bao giờ đi họp với chúng đâu. Gloriosa, chờ đã xa công chúa. Kể cả vậy thì cô vẫn phải có thông tin về nó. Moria, Kissicicci, một người chân thú. Đó là loại sức mạnh quái quỷ gì vậy? Dragon, nhìn tin tức nhưng không nói gì. Sau đó là cảnh Kuma đang viết một lá thư cho Bonnie, trong đó ông nói rằng mình đang khám phá nhiều hòn đảo mà họ có thể cùng nhau đi du lịch vào một ngày nào đó trong tương lai. Ở trang cuối cùng của chương, cậu thiếu niên Luffy, 16 tuổi, đang chạy trốn khỏi một con hổ trong rừng. Luffy,
Nó quạo rồi. Trong khung cuối cùng, tàu của Kuma đang đến làng Fusa. Kuma nhận được cuộc gọi Den Mushi. Đặc vụ chính phủ, Bartholomew Kuma, chúng tôi có một mệnh lệnh từ chính phủ dành cho ngài. Hiện giờ ngài đang ở đâu? Kuma, ở Biển Đông. Mệnh lệnh là gì? Hết chương, tuần sau vẫn có chương mới. One Piece chương 1101 sẽ có trang bìa răm và trang màu đôi.